Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về một vấn đề là cuộc cạnh tranh giữa nước Mỹ và Trung Quốc vào bây giờ có tương tự với cuộc cạnh tranh giữa Lama và Barter vào ngày xưa không? Có lẽ đối với một số người, cuộc cạnh tranh giữa Lama và Barter vào ngày xưa, tức là từ thế kỷ 1 đến thế kỷ 6, có thể đại diện chế độ dân chủ cạnh tranh với chế độ chuyên chế, tức là Lama đại diện dân chủ, còn Barter đại diện chuyên chế. Thật ra Lama khi đó đã từ một thành bang Cộng hòa biến thành đến một đế quốc mà có hoàng đế rồi, cho nên cũng không dân chủ lắm. Còn Barter cũng không chuyên chế lắm, tại vì trên bản chất Barter là một liên minh bộ lạc của dân tộc du mục, hoàng đế phải tôn trọng các thủ lĩnh bộ lạc. Thật ra cái mà gọi là dân chủ và chuyên chế, chúng thật sự là khái niệm được định nghĩa theo phương Tây của bây giờ. Họ lấy chế độ và xã hội của họ làm tiêu chuẩn của dân chủ, sau đó so sánh các quốc gia. Những quốc gia rất giống với họ thì sẽ gọi là quốc gia dân chủ. Những quốc gia mà không giống với họ thì sẽ được gọi là quốc gia chuyên chế. Nhưng mà tiêu chuẩn dân chủ của bây giờ, tức là toàn người dân lớn tuổi đều có thể bầu cử, đó chỉ có xuất hiện trong 100 năm gần đây của lịch sử nhân loại. Theo tiêu chuẩn như vậy, tất cả quốc gia trước 100 năm gần đây đều không dân chủ lắm, bao gồm quốc gia phương Tây. Theo ý kiến cá nhân mình, nếu chúng ta sử dụng dân chủ và chuyên chế để so sánh hay phân tích lịch sử đã qua, thật ra không hiệu quả lắm. Trong video hôm nay, mình muốn đưa ra hai khái niệm thực tế hơn cho các bạn, đó là liên minh và đẳng cấp. Tại vì bất cứ quốc gia nào trong lịch sử nhân loại, ít hay nhiều đều có bao gồm hai loại nguyên lý tổ chức này. Và mình sẽ thị phạm cho các bạn coi chúng ta có thể làm thế nào để sử dụng liên minh và đẳng cấp để quan sát sự thăng trưởng của một quốc gia. Và mình sẽ không chỉ phân tích Lama và Barter, cũng sẽ phân tích Trung Quốc và nước Mỹ. Thật ra kế hoạch ban đầu mình cũng bao gồm phân tích Việt Nam, nhưng mà sau đó mình phát hiện thời lượng quá dài, không kịp nói về, cho nên xin để mình nói về Việt Nam trong video tuần sau. Cảm ơn. Đầu tiên, xin để mình giải thích rõ ràng về liên minh và đẳng cấp. Nếu các bạn có coi video hồi trước mình về mentor, tức là mình nói về dân nhã lễ trí, khi đó mình có nói rằng dân và nhã là cảm giác đạo đức thiên nhiên, tức là không cần huấn luyện thì có rồi. Thậm chí động vật đều có hai cảm giác đạo đức này. Theo ngôn ngữ hiện đại, dân là lòng yêu thương, nhã là tâm lý trao đổi, tất cả tổ chức và quan hệ của nhân loại. Nếu không phải dựa trên lòng yêu thương thì sẽ là tâm lý trao đổi, hay là bao gồm cả hai. Quan hệ nhân loại mà có thể hoàn toàn dựa trên lòng yêu thương, đó là gia đình, tức là khi bố mẹ chăm sóc trẻ con, họ có thể không có một tâm lý là hy vọng trẻ con có thể trả một cái gì nào đó cho mình. Họ có thể hoàn toàn vì lòng yêu thương trẻ con, cho nên chăm sóc trẻ con. Khi trẻ con trưởng thành, họ cũng có thể hoàn toàn vì lòng yêu thương bố mẹ, cho nên chăm sóc bố mẹ. Thưa quý vị, người ta có thể tận dụng lòng yêu thương của nhân loại để tạo nên tổ chức, dù tổ chức này có phức tạp đến mức nào, dù sao nguyên lý tổ chức cơ bản của nó chắc chắn là giống với gia đình, không có lệ ngoại. Và chúng ta có thể gọi nguyên lý tổ chức cơ bản này là đẳng cấp. Tức là trong một gia đình chắc chắn là có đẳng cấp, không có khả năng là mỗi người đều bình đẳng với nhau. Thông thường là tớ nhỏ nghe lời của tớ lớn. Thế tại sao tớ nhỏ có thể nghe lời của tớ lớn? Đó là vì tớ lớn thông minh hơn hay khỏe mạnh hơn? Thật ra những thứ này không quan trọng lắm. Quan trọng là vì người ta có lòng yêu thương gia đình của mình, cho nên tự nguyện tiếp nhận quan hệ đẳng cấp của gia đình. Đó là cảm giác đạo đức cơ bản của nhân loại. Cho nên khi người ta nói lòng yêu thương, lòng yêu công ty, lòng yêu hiệp hội, dù yêu tổ chức nào, thật ra trên cơ bản đều là phải kích thích người ta từng tổ chức là giống như một gia đình, và mình là thành viên của gia đình này, cho nên có thể tự nguyện tiếp nhận quan hệ đẳng cấp trong tổ chức. Có thể nói rằng đẳng cấp càng nghiêm khắc, yêu cầu với lòng yêu thương càng cao. Ví dụ ngoài gia đình ra, đẳng cấp trong quân đội là nghiêm khắc nhất, cho nên yêu cầu với lòng yêu thương rất cao. Tức là nếu ở giữa binh lính không có phát triển ra tình yêu đồng hành, thì kỷ luật của quân đội chắc chắn là rất tệ. Tuy nhiên trên thực tế cũng có một số gia đình đã đánh mất lòng yêu thương rồi, nhưng vẫn có thể duy trì một quan hệ đẳng cấp. Ví dụ trẻ con nghe lời của bố mẹ, không phải là vì yêu bố mẹ mà là sợ nếu không nghe lời thì bố mẹ sẽ không cho tiền. Trong tình huống như vậy, gia đình như vậy chỉ có hình thức trống rỗng thôi. Trên thực tế, nguyên lý tổ chức của nó là không phải dựa trên nhưng, tức là không phải lòng yêu thương, mà là dựa trên nhớ, tức là tâm lý trao đổi. Trẻ con lấy sự phục tùng của mình để trao đổi sự chăm sóc của bố mẹ. Thưa quý vị, quan hệ nhân loại mà có thể hoàn toàn dựa trên tâm lý trao đổi, đó là thị trường. Tức là khách hàng có thể hoàn toàn không cần yêu thương người bán hàng cũng không cần yêu thương khách hàng.
chỉ cần song phương muốn trao đổi một cái gì nào đó của đối phương thì song phương có thể tạo nên một quan hệ thị trường. Người ta có thể tận dụng tâm lý trao đổi của nhân loại để tạo nên tổ chức. Dù tổ chức này có phức tạp đến mức nào, nguyên lý tổ chức cơ bản của nó chắc chắn là giống với thị trường, không có例ngoại. Và chúng ta có thể gọi nguyên lý tổ chức cơ bản này là liên minh